Bạn vừa bị quét stop loss, mở TradingView ra xem lại thì giá chưa hề chạm stop loss. Bạn bức xúc vào chat với Xnet Support, gửi một câu quen thuộc là sàn quét stop loss của tôi. Và kết quả, Support trả lời chung chung, không được hoàn tiền, mất thời gian, thêm ức chế. Vấn đề ở đây nó không nằm ở Xnet mà là bạn đang chat với Support mà không có bằng chứng. Video này tôi sẽ chỉ cho bạn những cái điều cần thiết cần phải chuẩn bị trước khi các bạn bắt đầu khiếu nại. Hy vọng rằng với những cái thông tin này các bạn sẽ có được kết quả như mong muốn. Cùng theo dõi nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Thực tế cho thấy là 99% các trường hợp bị quét stop loss không phải do sàn gian lận. Nguyên nhân thường là trader nhầm giá bid, giá ask, split giãn do có tin tức. Ngoài ra thì trong quá trình giao dịch, trader sử dụng TradingView để đặt stop loss thay vì dùng biểu đồ sàn. Tuy nhiên thì cũng có 1% trường hợp hiếm nó thuộc về lỗi của sàn, đó là do lỗi server, lỗi feed giá, trượt giá bất thường. Và nếu như rơi vào 1% đó thì bạn phải có bằng chứng thì mới có thể khiếu nại được với sàn. Vậy vì sao chat support không có bằng chứng là vô ích? Support của sàn Xnet không ứng xử theo cảm xúc mà theo dữ liệu hệ thống. Bạn nói oan, hệ thống nói đúng giá, khi đó bạn sẽ bị thua. Support sẽ chỉ chấp nhận dữ liệu lệnh, biểu đồ đúng nguồn, thời gian, giá, server trùng khớp. Nếu bạn không có bằng chứng thì chat bao lâu cũng vậy thôi. Dưới đây là một số những cái bằng chứng bắt buộc mà các bạn cần phải có khi chat với support của sàn nếu như mà các bạn muốn được hỗ trợ thành công. Bằng chứng thứ nhất đó là biểu đồ đúng nguồn giá. Sai lầm lớn nhất của các trader đó là chụp biểu đồ trên TradingView hoặc là một cái sàn khác gửi cho support. Ở đây thì các bạn cần phải đặc biệt lưu ý, support nó chỉ chấp nhận biểu đồ trên nền tảng MetaTrader 4, MetaTrader 5 hoặc là trên ứng dụng của sàn Xnet. Thứ hai nữa đó là nó đúng nguồn server, đúng khung thời gian. Nếu bạn gửi biểu đồ từ TradingView thì họ sẽ bỏ qua ngay lập tức. Yêu cầu của bạn sẽ không có cơ sở để chấp nhận. Bằng chứng thứ hai đó là giá bid ask tại thời điểm bị quét. Stop loss không kích hoạt theo giá bạn thấy. Khi bạn thực hiện một cái lệnh buy thì stop loss sẽ khớp theo giá bid. Khi bạn thực hiện lệnh sell, stop loss sẽ khớp theo giá ask. Và nếu bạn không có ảnh chụp giá bid, giá ask hoặc là không có loss giá chi tiết thì support sẽ nói giá đã chạm stop loss và hết chuyện. Bằng chứng thứ ba mà các bạn cần phải có đó là lịch sử lệnh cộng với time loss. Mỗi lệnh giao dịch thì nó sẽ có thời gian mở lệnh, thời gian đóng lệnh, giá khớp lệnh, server xử lý. Bạn cần chụp ảnh trong cái phần history của lệnh và cái ảnh đó thì nó sẽ cần phải hiện rõ giờ, mã lệnh, ký hiệu, vân vân. Nói chung là nó có đầy đủ những cái thông tin. Đây ạ, lấy ví dụ như thế này. Ở đây là một cái tài khoản trên nền tảng MetaTrader 4 của sàn Xnet nhé. Đấy, các bạn vào trong cái phần account history này. Đấy. Thế thì với một cái lệnh giao dịch cụ thể như thế này, nó sẽ có mã lệnh, đây ạ, sẽ có thời gian vào lệnh này. Cái lệnh đó là lệnh buy hay là lệnh sell này, đấy, khối lượng này, mức giá mở cửa này, thời gian đóng lệnh này, đấy, mức giá khi mà đóng cửa này. Đó. Thì những cái thông tin này nó rất là cụ thể như thế thì sàn nó mới có cơ sở để nó đánh giá cho chúng ta. Đấy, và đặc biệt đó là nó sẽ xem là cái mã lệnh đó là cái mã nào. Các bạn đang khiếu nại cái lệnh nào thì nó sẽ xem xét kỹ hơn cái lệnh đó. Bằng chứng thứ 4 đó là split và tin tức. Nếu stop loss bị quét đúng lúc có tin mạnh, khi đó split giãn bất thường, support có quyền từ chối khiếu nại. Trừ khi bạn phải chứng minh split giãn bất thường so với điều kiện thị trường. Khi đó thì sàn mới xem xét kỹ hơn. Và khi các bạn đã có đầy đủ 4 cái bằng chứng như thế này thì quá trình các bạn ý kiến thì các bạn cũng nên có một cách chat nó phù hợp. Và dưới đây là một cái đoạn chat để các bạn có thể tham khảo. Khi các bạn chat với đội ngũ support, trong trường hợp cái lệnh của các bạn vừa bị thua thì có thể là cái tâm lý của bạn nó không tốt lắm. Nhưng các bạn hãy bình tĩnh trong quá trình nói chuyện. Như phần trước đã nói thì support nó chỉ làm việc trên cơ sở những cái bằng chứng cụ thể. Tâm lý hay cảm xúc của bạn nó chỉ làm cho cái quá trình nói chuyện căng thẳng thêm mà thôi. Bạn hãy soạn một cái cú pháp câu lệnh thể hiện cái sự nghiêm túc, không than vãn. Chỉ cung cấp những cái dữ liệu như thể hiện ở trên màn hình. Chẳng hạn các bạn cung cấp cho họ cái lệnh mà các bạn muốn kiểm tra, tài khoản các bạn muốn kiểm tra, thông tin về server, thời gian thực hiện giao dịch, kèm theo những cái ảnh trên nền tảng MetaTrader 4, MetaTrader 5 về lịch sử lệnh cũng như là thông tin giao dịch. Có thể là quá trình giao dịch theo cảm nhận của chúng ta, lệnh bị quét stop loss là bất thường, nhưng không hẳn lúc nào cảm nhận của chúng ta cũng đúng. Và ở đây chúng ta cần phải biết khi nào chúng ta nên chấp nhận thua. Nếu ở đây khi kiểm tra dữ liệu lệnh, chúng ta đã kiểm tra đúng trên biểu đồ Xnet, phù hợp với cái tài khoản mà chúng ta đang sử dụng, đúng giá bid, giá ask, kiểm tra về thời điểm giao dịch xem có tin tức hay là không,
Những cái thông tin đó nó cho chúng ta thấy việc bị quét slot là rủi ro của thị trường thì chúng ta hãy chấp nhận. Và thực tế giao dịch thì chúng ta hãy nhìn thẳng vào sự thật. Một trader chuyên nghiệp không đổ lỗi cho thị trường, họ chỉ tập trung để tối ưu chiến lược giao dịch. Việc thị trường nó có những cái lúc quét slot, đó có thể là trạng thái hoạt động của các cá mập. Chúng ta cần phải chấp nhận sự thật là như vậy. Và chỉ khi chấp nhận được những điều đó, tối ưu được chiến lược giao dịch thì chúng ta mới có được kết quả giao dịch tốt về lâu dài. SNET không phải là một sàn hoàn hảo, nhưng họ xử lý theo dữ liệu rất rõ ràng. Bạn muốn được bảo vệ quyền lợi thì hãy chuẩn bị đầy đủ bằng chứng, chart đúng cách. Và đây cũng là toàn bộ những thông tin cần thiết về chủ đề chat với support của sàn SNET mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Các bạn thấy video này hữu ích thì hãy like, subscribe kênh. Comment bên dưới video rằng bạn đã từng bị quét slot oan hay chưa. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nhé.